Có thể chọn chỗ ngồi yêu thích khi đi máy bay không? Câu trả lời là có. Thay vì phải ra sân bay sớm hơn để xếp hàng chọn vị trí ghế ngồi đẹp trên máy bay, thì có một cách nhanh hơn, thuận tiện hơn giúp các bạn chọn cho mình một chỗ ngồi yêu thích. Đó là các bạn có thể làm thủ tục check-in online trước giờ bay. Hầu hết các hãng hàng không đều cho phép làm thủ tục check-in online tới các sân bay được hãng chỉ định. Riêng Vietnam Airlines được làm check-in online hầu hết các chuyến bay nội địa. Trong video này, mình xin phép được chia sẻ các bước làm thủ tục check-in online trên app của Vietnam Airlines. Đầu tiên, các bạn tải app của Vietnam Airlines, sau đó làm theo các bước hướng dẫn sau đây. Sau khi hoàn tất thủ tục check-in online, các bạn hãy kiểm tra Gmail để xem và lưu lại vé lên máy bay. Với vé này, các bạn có thể đi thẳng lên cửa an ninh lên máy bay. Sẽ có hai lưu ý như sau. Thứ nhất, thời gian làm thủ tục check-in online trong vòng 24 tiếng trước giờ bay. Thứ hai, nếu bạn có hành lý vẫn phải xếp hàng để các giao dịch viên xử lý. Trong trường hợp các bạn gặp khó khăn trong việc check-in online, các bạn hãy liên hệ với đại lý mình mua vé để được hỗ trợ nhé. Easy, chúc các bạn có một chuyến bay tốt đẹp.